Xin chào mọi người, đây là cái cầu câu cá này. Cá lù đù, cá hành sập, cá suốt, cá nhồng. Đây là cái cầu câu cá. Mỗi thành phố nó có một cái cầu ngoài biển nha, để cho ai muốn ra câu thì câu cho vui. Đây là thành phố Seal Beach, rất là bình yên, rất là đẹp. Những tòa nhà cao tầng kia là downtown thành phố Long Beach. Dưới đó là có trung tâm ca nhạc tiếng Nga biểu diễn ở đó. Có rất nhiều tàu hàng từ Trung Quốc qua đậu ngoài biển. Đây là dàn khoan dầu, dàn khoan dầu ở biển này. Mấy tàu hàng ở Trung Quốc đậu đầy luôn. Một cảnh rất là đẹp.